Cuộc chiến giữa quân đội Myanmar và nhóm vũ trang đã lan tới thành phố lớn, hàng chục người thương vong. Lầu Năm Góc toát mồ hôi khi Nga tập trận tấn công tàu sân bay. Ngoài ra, có phải việc chiến hạm Nga áp sát chưa từng thấy khiến Mỹ không kịp trở tay? FBI bắt kẻ tống tiền dọa ám sát Tổng thống Biden. Nỗi ám ảnh của 3.300 người di cư mắc kẹt ở Mexico. Tai nạn giao thông khiến 2 người chết ở Ý, lửa bốc lên ngùn ngụt. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Trên những chiếc xe bọc thép, lực lượng an ninh Myanmar đụng độ nảy lửa với nhóm du kích vũ trang mới thành lập ở thành phố Mandalay. Cuộc giao tranh ở thành phố lớn thứ nhì Myanmar bùng nổ vào chiều tối hôm qua ngày 22 tháng 6, khiến ít nhất 2 người tử trận. Trước ngày 22 tháng 6, các cuộc giao tranh giữa nhiều nhóm vũ trang thiểu số với quân đội chủ yếu diễn ra lẻ tẻ ở thị trấn nhỏ và nông thôn. Tuy nhiên, nhiều dấu hiệu cho thấy ngọn lửa giao tranh đã cháy lan đến các thành phố lớn. Một nhóm vũ trang gọi là lực lượng phòng vệ nhân dân ở Mandalay cho biết quân đội đã tấn công vào một căn cứ và họ thề sẽ trả thù. Cuộc chiến đã bùng nổ, cuộc chiến sẽ tiếp diễn. Trích lời một người tự xưng là chỉ huy Thun Taknel nói với hãng tin Reuters. Tiếng súng rền vang có thể nghe thấy trong loạt video mà các nhân chứng ghi lại ở Mandalay tối hôm qua. Thành phố này luôn là điểm nóng bùng nổ phong trào biểu tình kể từ sau vụ đảo chính ngày 1 tháng 2. Trong khi đó, đài Myawaddy do chính quyền quân sự điều hành đã đăng lên Telegram khẳng định quân đội đã đột kích ngôi nhà chứa chấp nhiều phần tử cực đoan. Ngay lập tức bị nhóm tội phạm chống trả bằng vũ khí hạng nhẹ và chất nổ. Hậu quả khiến cho 4 binh lính của lực lượng đối lập tử vong, 8 người khác bị bắt. Nhiều lính quân đội cũng bị thương nghiêm trọng. Nga gần đây cung cấp thêm thông tin chi tiết về những cuộc tập trận trên biển và trên không ở trung tâm khu vực Thái Bình Dương, bao gồm diễn tập mô phỏng tấn công nhóm tác chiến tàu sân bay nhằm răn đe hải quân Mỹ. Ngay trước đó, các nguồn tin quân sự Mỹ báo cáo không quân nước này đã phải điều các tiêm kích tàng hình F-22 Raptor xung quanh bầu trời bang Hawaii để dằn mặt những hành động khiêu khích của Nga ở khu vực. Đây là lần thứ 2 tiêm kích Mỹ thực hiện nhiệm vụ như vậy chỉ trong vài tuần ngắn ngủi. Sự hiện diện quân sự tăng cường của Nga đã gióng lên một hồi chuông cảnh báo đối với chính phủ Hoa Kỳ, theo trang The Drive nhận định. Bộ Quốc phòng Nga hôm 21 tháng 6 cũng công bố nhiều hoạt động đáng chú ý của hạm đội Thái Bình Dương nước này, bao gồm tập trận tấn công nhóm tác chiến tàu sân bay của đối thủ. Nga huy động các chiến hạm hùng mạnh như tàu tuần dương tên lửa Varya, lớp Slava và tàu khu trục đô đốc Saposnikov, tham gia tập trận ngay sau khi kết thúc hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo Biden-Putin. Một chỉ huy quân đội Hoa Kỳ ở Thái Bình Dương cho biết các tàu chiến hải quân Nga chỉ cách quần đảo Hawaii của Mỹ khoảng 23 đến 34 dặm. Trong cuộc tập trận gần đây, việc áp sát lãnh hải Mỹ như vậy đã diễn ra trong vòng khoảng 10 ngày, nhưng các tàu Nga vẫn ở trong vùng biển quốc tế và đến hôm 22 tháng 6 đã rời đi. Mike Kafka, người phát ngôn cho Bộ Tư lệnh Mỹ ở Ấn Độ, Thái Bình Dương, xác nhận các thông tin nói trên với trang The Drive. Các tàu chiến Nga đã áp sát bờ biển Mỹ với khoảng cách gần hơn nhiều so với thông báo trước đó của Điện Kremlin, cho biết hạm đội Thái Bình Dương của nước này thực hiện diễn tập cách quần đảo Kuril khoảng 2.500 dặm, nghĩa là cách quần đảo Hawaii khoảng vài trăm dặm. Việc Nga áp sát Hawaii dù chỉ trong thời gian ngắn có thể xem là hành động khiêu khích và rất bất thường. Theo trang The Drive nhận định, nếu hải quân Mỹ biết trước hành động này, họ có thể sẽ điều tàu sân bay USS Carl Vinson lớp Nimitz đến Hawaii để răn đe và sẵn sàng ứng phó với Nga, một cách làm thường thấy của Lầu Năm Góc. Tuy vậy, trong lần bị Nga khiêu khích mới đây, nhóm tác chiến tàu sân bay Carl Vinson vẫn nằm im lìm ở bến cảng, chờ đợi đợt triển khai tiếp theo. Cục điều tra Liên bang Mỹ FBI mới đây cho biết đã bắt giữ John Arens, 58 tuổi, người được cho là gửi hàng loạt email đến kênh truyền hình Newson 6 với nội dung đòi tống tiền, dọa đoạt mạng Tổng thống Joe Biden và nhiều nghị sĩ quốc hội cùng với gia đình của họ. Thông tin của Bộ Tư pháp Mỹ công bố hôm thứ Ba, 22 tháng 6. Trước đó, vào ngày 10 tháng 5 vừa qua, kẻ tống tiền Arens gửi email đến đài truyền hình địa phương kêu gọi: "Xin hãy vào trang Facebook của tôi và đọc lời nhắn gửi đến các nghị sĩ quốc hội. Họ có 48 giờ để giao tiền hoặc những đứa trẻ của họ sẽ bị ám sát trên khắp đất nước này." Đài truyền hình lập tức báo cáo cho các cơ quan chức năng và FBI đã vào cuộc điều tra. Nghi phạm bị bắt giữ vào hôm 18 tháng 6. Gần 3.300 người di cư mắc kẹt ở Mexico kể từ đầu năm nay do chính sách của Hoa Kỳ không cho phép họ băng qua bức tường biên giới. Ở lại Mexico, hàng ngàn người di cư đối mặt với nguy hiểm tiềm ẩn, có thể bị bắt cóc, cưỡng bức, lọt vào đường dây buôn người và bị hành hung.
Theo Reuters, dẫn nguồn báo cáo của các nhóm nhân quyền công bố vào hôm qua, ngày 22 tháng 6. Báo cáo do tổ chức Human Rights First có trụ sở ở New York thực hiện. Họ theo dõi số lượng và tình trạng của dòng người nhập cư đổ về biên giới Hoa Kỳ-Mexico kể từ khi ông Biden nhậm chức ngày 20 tháng 1. Theo đó, con số tăng mạnh trong những tuần gần đây, từ khoảng 500 trường hợp trong tháng 4, vọt lên 3.300 trường hợp đến giữa tháng 6. Tổng thống Biden đã đảo ngược nhiều chính sách nhập cư hà khắc của người tiền nhiệm đảng Cộng hòa. Tuy nhiên, chính quyền mới vẫn để lại nhiều lỗ hổng trong điều luật chính sách, bao gồm Điều 42. Theo đó, sau hơn 5 tháng cầm quyền, chính quyền Tổng thống Biden cũng đã giam giữ và trục xuất hơn 400.000 người di cư, bao gồm nhiều người bị trả về Mexico. Tuyến đường cao tốc A1 nối giữa hai thành phố Milan với Naples ở miền Bắc nước Ý đã bị phong tỏa một phần vào hôm qua ngày 22 tháng 6 sau vụ tai nạn nghiêm trọng giữa một ô tô với hai chiếc xe máy phân khối lớn. Hậu quả khiến 2 người chết và nhiên liệu trên các phương tiện bị rò rỉ gây hỏa hoạn. Tai nạn xảy ra vào lúc 10 giờ 40 sáng theo giờ địa phương. Ngay sau đó, lính cứu hỏa đã có mặt ở hiện trường để dập lửa. Một ngọn núi lửa thuộc hòn đảo phía tây nam Nhật Bản đã thức giấc vào rạng sáng nay ngày 22 tháng 6, bắn ra đất đá dữ dội cao đến 1 km trên bầu trời. Cơ quan khí tượng Nhật Bản đã nâng mức cảnh báo và hạn chế người dân không đến gần khu vực miệng núi lửa. Cụ thể, núi lửa Otake trên đảo Suwanose phun trào vào khoảng 0 giờ 4 phút ngày hôm nay. Hiện chưa có báo cáo thương vong, dù một cộng đồng cư dân nhỏ sống cách miệng núi lửa 4 km có thể bị đe dọa. Lũ lụt bao phủ một vùng rộng lớn ở nhiều bang phía đông Ấn Độ, khiến người dân phải bỏ lại nhà cửa tìm nơi trú ẩn. Và theo truyền thông ghi nhận, từ ngày 21 tháng 6 đến nay, nhiều tuyến đường bộ đã hóa thành sông. Người dân phải dùng thuyền nhỏ để di chuyển. Lũ lụt đợt này là do mưa lớn trút xuống Bihar, ở Tây Bengal và một số bang lân cận, khiến nước sông Hằng dâng cao. Mưa lũ chất chồng thêm những khó khăn của người dân. Hồi tháng trước, 150.000 người đã mất nhà cửa do hậu quả của cơn bão Yas. Hệ thống y tế vốn quá tải vì Covid-19 đã bị đẩy đến bờ vực sụp đổ sau các đợt thiên tai hoành hành liên tiếp. Trong khi đó, ở Mỹ, Tổng thống Biden hôm qua ngày 22 tháng 6 cũng tổ chức cuộc họp với thống đốc các bang miền Tây để bàn kế hoạch ứng phó với thiên tai, bao gồm nhiệt độ tăng cao, hạn hán và cháy rừng trong mùa hè này. Ông Biden nói với các phóng viên, chính phủ đang đề ra nhiều biện pháp đảm bảo nước Mỹ sẵn sàng ứng phó với loại hình thời tiết cực đoan khi mùa mưa bão đã tới và một đợt sóng nhiệt đang tấn công các bang miền Tây. Chúng ta đang bước vào một mùa hè khó khăn, trích lời nhà báo Mỹ tuyên bố. Ông Biden cam kết sẽ nâng lương cho lính cứu hỏa liên bang, đánh giá thu nhập của họ dừng lại mức 13 đô la mỗi giờ như hiện nay là khó chấp nhận. Người dân thành phố Saint Petersburg của Nga cũng đang chống chọi với những ngày nóng kỷ lục. Nhiệt độ trung bình hàng ngày ở thành phố này lên tới 34 độ C, phá vỡ mức kỷ lục vào năm 2006. Thành phố phía bắc nước Nga vốn quanh năm lạnh giá, xuống mức âm vào mùa đông và cũng thường chỉ tăng lên đến 15 độ vào mùa hè. Vì vậy, mức nhiệt hiện giờ được xem là nóng bất thường. Các cư dân đã đổ dồn về những bãi biển dọc theo vịnh Phần Lan, mặc dù Covid-19 đang tái bùng phát mạnh. Các điều kiện khó khăn về dịch bệnh và thời tiết đang khiến giới chức Saint Petersburg đau đầu, bởi thành phố sẽ tổ chức một trận đấu của giải Euro 2020. Biến chủng virus Delta xuất phát từ Ấn Độ chính là mối đe dọa lớn nhất đối với nỗ lực đẩy lùi dịch Covid-19 của Hoa Kỳ. Đó là lời cảnh báo của nhà dịch tễ hàng đầu Anthony Fauci đưa ra hôm qua ngày 22 tháng 6. Ông cho rằng mức độ lây lan của biến chủng này là nhanh hơn, không còn phải bàn cãi, nó cũng liên quan đến việc các bệnh nhân diễn tiến nặng hơn. WHO hồi tuần trước cho biết biến chủng Delta đã trở thành chủng phổ biến nhất trên toàn cầu. Tiến sĩ Fauci nói thêm, các loại vaccine được Mỹ phê duyệt bao gồm Pfizer-BioNTech vẫn có tác dụng chống lại các biến chủng virus. Chúng ta có những công cụ hữu hiệu, vì vậy hãy sử dụng chúng để đập tan dịch Covid-19. Trích lời ông Fauci phát biểu. Trong khi đó, Nhà Trắng cho biết Mỹ sẽ không hoàn thành được mục tiêu tiêm chủng cho 70% dân số vào ngày Quốc khánh 4 tháng 7 tới đây. Hiện giờ, có hơn 150 triệu người Mỹ đã hoàn tất tiêm phòng, tương đương hơn 45% dân số. WHO khuyến nghị chưa nên ưu tiên tiêm chủng cho trẻ em vì nguồn cung vaccine trên toàn cầu còn rất thiếu hụt. Cụ thể, khoa học gia Soumya Swaminathan của WHO chuyên trách ở Mỹ nói rằng trẻ em không nên là đối tượng được ưu tiên tiêm phòng ở thời điểm hiện tại. Đó là vì mặc dù trẻ em vẫn có thể nhiễm và lan truyền virus, nhưng nguy cơ phát triển triệu chứng bệnh nặng vẫn thấp hơn so với người trưởng thành và người cao tuổi. Dù vậy, bác sĩ Soumya nhấn mạnh, một số trẻ em có thể là đối tượng gặp nguy hiểm trước Covid-19 nếu có bệnh nền sẵn hoặc có hệ miễn dịch suy yếu. Hiện giờ, một số quốc gia có đủ nguồn cung vaccine đã được phê duyệt tiêm phòng cho trẻ em, ví dụ như Canada, Mỹ, Pháp.
Sáng thứ Bảy tuần trước, cô Racha Dawan đã bị đánh thức bởi một tiếng động đinh tai. Khi tìm hiểu nguồn cơn sự việc, người phụ nữ phát hiện một cái đầu to lớn của con voi đã xuyên thủng nhà bếp của mình, đang khua nồi niêu in ỏi. Đây không phải là gương mặt xa lạ với bà con trong vùng, mà chính là những con voi đực Pontchoy đang tìm kiếm thức ăn. Sau khi xuất hiện bất ngờ, nó bắt đầu ăn túi nhựa trong bếp. Trong lúc đó, chủ nhà quá bất ngờ, không biết làm gì nên đã rút điện thoại ra ghi lại vụ việc. Đây không phải là lần đầu tiên chú voi cư ngụ tại vườn quốc gia Kang Karanchan. Viếng thăm bất ngờ khu dân cư, bọn voi thường lẻn ra ngoài và tìm kiếm các khu vực quanh chợ địa phương vì chúng có thể đánh hơi thấy mùi đồ ăn. Truyền thông Thái Lan cho biết, riêng con voi Pontchoy đã thăm nhà bếp của các hộ dân nhiều lần, gây ra thiệt hại khoảng 50.000 baht, tương đương gần 40 triệu đồng. Người dân Thái Lan vốn quý trọng loài voi, họ mệt mỏi với hoàn cảnh hiện tại và tìm giải pháp khắc phục, nhưng không quy trách nhiệm phá hoại cho những con voi ở vườn quốc gia. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng của FBNC phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày. Xin mời quý vị đón xem.